Hello, xin chào anh em. Hôm nay TT Racing sẽ review cho anh em một cây phuộc Over Racing. Đây là dòng phuộc này trong cao cấp nhất anh em ha. Thì này mở hộp sẽ có những gì? Review sơ bộ cho anh em luôn ha. Thứ nhất á, trong hộp nó sẽ có đầy đủ sách vở tem. Thì tem dán bình dầu thì hãng cũng để rời nhé ha. Ở trên bình dầu thì không có dán sẵn tem và full sách vở hướng dẫn sử dụng. Anh em mà muốn set up phuộc cho chuẩn á, thì hãy nhớ cái bí kíp á, là trong cái cuốn sách này nó sẽ có một cái tờ giấy nó ghi toàn bộ những thông tin set up trên này anh em ha. Anh em set up đúng cái thông tin trên này á thì đảm bảo cái phuộc nhún sẽ rất là phê. Anh em mà set up tầm bậy á thì nhún sẽ rất là dở. Lý do á, nó có cái, ở trên cái bình dầu á nó có cái núm anh em chỉnh compression, nó có 2 và lao, anh em chỉnh sai chạy không được luôn nghe. Lưu ý cái đó giúp mình để chạy ngon. Rồi bây giờ mình sẽ vô nhân vật chính. Và đây nha má, đây là một cái phuộc Over Racing. Cái màu anh em thấy không? Cái màu của Over Racing á, nhìn nó rất là đặc biệt luôn. Màu nó kiểu là màu cánh gián á, rất là đẹp. Cây này thì sử dụng 3Z anh em ha. Ngoài ra thì có phiên bản Center 135 SH và các dòng phuộc tương tự. Dây dầu thì anh em có thể là quay qua quay lại được. Màu đen trên cái Over Racing rất là phê luôn. Nói chung thì anh em mà gắn cây này mà lên cho các dòng như là Z này, Exciter, SH thì nó là quá đỉnh luôn. Về cơ bản thì giá cây này nó cũng cao gần như gọi là gấp đôi so với là cuộc phiên bản thường nhá. Phiên bản thường là phiên bản màu xanh nhé, hoặc là phiên bản full black á. Thì cái phiên bản Over Racing này giá nó khá là cao đấy nha. Về thiết kế phuộc Over Racing có núm chỉnh rưỡi bao dưới này rất là đẹp anh em nhé, CNC nguyên khối. Và trên này sẽ có 2 núm chỉnh compression. Nó thứ nhất là high compression và low compression anh em nhé. Màu này thì rất là đặc trưng của Over Racing.